Định huệ viên minh trung bất thất, nhật khả lãnh nguyệt khả nhiệt, chúng ma bất năng hoại chân thuyết, tượng giá tranh vanh mạn tiến đồ, thủy kiến đường lang năng cự triệt, đại tượng bất du ư thỏ kính, đại ngộ bất câu ư tiểu tiết, mạc tương quản kiến báng thương thương, vị liễu ngô kim vi quân quyết. Chứng đạo ca, bản dịch của cư sĩ Trúc Thiên. Anh thấy chăng dứt học vô vi ấy đạo nhân, không trừ vọng tưởng chẳng cầu chân, tánh thực vô minh tức Phật tánh, thân không ảo hóa tức pháp thân, pháp thân rắc rối không một vật, bổn nguyện tự tánh thiên chân Phật. Năm ấm ảo hư mây lại qua, ba độc huyễn hoặc bọt còn mất, chứng thực tướng không nhân pháp, sát na rũ sạch a tỳ nghiệp. Bằng đem lời vọng dối chúng sanh, tội rút lưỡi nguyện mang cùng kiếp, thoát giác rồi như lai thiền, sáu độ muôn hạnh thể tròn nguyên, mộng trong mộng lao sao bảy sáu nẻo, tỉnh ra bằng bạt chẳng ba ngàn, không tội phước không thêm bớt, tánh mình vắng lặng đừng hỏi bắt, bấy lâu gương bụi chừa từng lau. Này lúc rõ phân cần dứt khoát, ai không niệm ai không sanh, ý thực không sanh không chẳng sanh, gọi người gỗ hỏi nguồn cơn ấy, cầu Phật gia công sớm sẽ thành, buông bốn đại đừng nắm bắt, tánh mình vắng lặng tùy ẩm trác. Muôn vật vô thường thảy thảy không, đấy chính Như Lai thật viên giác, dám nói quyết rõ chân thừa, còn ai chẳng chứng cứ nghiên tầm, thẳng tận đầu nguồn phăng dấu Phật, chọn lá tìm cành ta chẳng đang, ngọc mani ngươi có biết, Như Lai kho ấy thâu trọn hết, sáu ban thần dụng không chẳng không, một điểm viên quan sắc chẳng sắc, tịnh năm mắt được năm lực, có chứng mới hay không lượng được, trong gương ngắm ảnh dễ thấy hình, đáy nước mò trăng không nắm nguyệt, thường một mình thường tàn bộ, đạt giả lại qua niết bàn lộ, điệu xưa thần nhẹ dáng thanh thanh, xương cứng thân gầy ai chiếu cố, con Phật nghèo miệng xưng nghèo, rõ thực thất nghèo đạo chẳng nghèo, nghèo ắt thân thường manh áo chóc, đạo ắt hàng châu báu đeo dùng chẳng hết, tùy duyên dài khắp thèm keo kiết, ba thân bốn trí thể tròn nguyên, tám giải sáu thông tâm ấn hiệp, bậc cao một quyết là xong hẳn, kẻ thấp càng nghe lại lắm ngờ, hãy vứt trong lòng manh áo bẩn, xá gì tinh tấn hướng ngoài khoe, mặc ai biếng mặc ai rèm, châm lửa đốt trời nhọc xác thêm, ta nghe như uống tam lồ vậy, tan hết vào trong chẳng nghĩ bàn, xét lời ác ấy công đức, đó mới chính là thầy ta thực, chớ vì báng bổ khởi oán thân, sao tỏ vô sanh nêu nhất lực, tông cũng thông thuyết cũng thông. Định huệ sáng tròn chẳng trệ không, nào phải mình ta riêng đạt đấy, hàng xa chư Phật thể trung đồng, sư tử hống thuyết vô ý, chăm thú nghe qua xé óc tùy, hương tượng chạy dài hết liệt uy, thiên long lặng ngóng lòng hoan hỉ, chơi biển cả dạo rừng thiêng, tìm thầy hỏi lấy đạo tham thiền, từ ngày rõ nẻo tảo khê ấy, mới hay sống chết chẳng tương can, đi cũng thiền ngồi cũng thiền, nói im động tĩnh thảy an nhiên, phòng gặp cơm đau thường nhẹ hững, ví nhảm thuốc độc vẫn bồng tênh. Thầy ta được thấy nhiên đăng Phật, ba kiếp từng làm tiêm nhẫn nhục, mấy hồi tử mấy hồi sanh, sanh tử mơ màng không định dứt, tự thời thoát ngộ pháp vô sanh, cơn vinh nhục mừng lo gì tá, vào rừng sâu ở Lan Nhã, núi dựng tùng già ôm bóng cả, thong dong ngồi tịnh mái chùa tranh, cảnh lặng lòng yên thanh thoát lạ, biết là song tất chẳng cần công, thầy thầy hữu vi pháp chẳng đồng, của cho trụ tướng phước trời hưởng, ví như tên bắn nhắm hư không, đã bắn hết mũi tên rơi, kiếp sau hận cũ lại bời bời. Sao bằng tự cửa vô vi ấy, một nhảy liền vào đất Như Lai, cốt ở gốc lo chi cành, như ngọc lưu ly ngậm ánh trăng, đã hay thấu được châu như ý, lợi ta lợi người không biết mấy, trăng sông tỏ gió tùng lay, đêm trường thanh vắng để chi đây, ngọc giới hạnh tâm in tánh tỏ, trên mình mây dáng khoác làm y, bát thâu rồng gậy dài cọp, hai dãy khuyên vàng khua lảnh lót, phải đâu hư sự giữ làm vì, gậy báu Như Lai dấu tự ghi,
không cầu chân chẳng dứt vọng, mới hay chân vọng không chẳng tướng. Chẳng tướng chẳng không, không chẳng không, ấy mới Như Lai chân thực tướng. Gương tâm sáng soi chẳng ngạ, xuất thông chiếu khắp hằng xa giới. Muôn tượng tùm ảnh hiện trong, một điểm viên quang không nội ngoại. Đắm ngoan không phá nhân quả, bừa bãi rối ren càng thêm họa. Bỏ có níu không bệnh vẫn nguyên, khác nào trốn nước xa vào lửa. Buông vọng tâm giữ chân lý, buông giữ tâm hoàn tâm xảo ngụy. Đạo nhân chẳng rõ dốc lòng tu, chân thành nhận giặc làm con quý. Tốn pháp tài dứt công đức, chỉ vì điên đảo theo vọng thức. Cho nên thiền pháp dạy thông tâm, thoát chứng vô sanh sáng trí Phật. Đại trượng phu cầm kiếm trí huệ, ánh bát nhã hề kim cương lóe. Đã hay ngoại đạo bạc tâm mê, lại khiến thiên ma lùi khiếp vía. Nổi pháp lôi đánh pháp cổ, bùa mây từ hè dưới cam lồ. Voi rồng dẫm bước nhuận ân sâu, năm tánh ba thừa đều tỉnh ngộ. Cỏ phì nhị đơm dòng đỉnh tuyết, vị đề hồ ta từng nếm biết. Một tánh viên thông muôn tánh hệt, một pháp bao gồm muôn pháp hết. Một trăng hiện khắp tất cả nước, tất cả trăng nước một trăng nhiếp. Chư pháp thân Phật vào tánh ta, tánh ta cùng với Như Lai hiệp. Một địa gồm đủ tất cả địa, chẳng sắc chẳng tâm chẳng hạnh nghiệp. Búng tay tám vạn pháp môn thành, nháy mắt dù xong ba kỳ kiếp. Tất cả văn tự chẳng văn tự, cùng linh giác ấy nào can dự. Không thể chê không thể khen, như hư không ấy vốn vô biên. Tìm kiếm đã hay không thấy được, mà luôn trước mắt vẫn thường nhiên. Lấy chẳng được bỏ chẳng được, trong cái chẳng được gì là được. Im thời nói thời im, cửa đại thí mở thông thông suốt. Có người hỏi ta giải tông nào, xin thưa ma ha bát nhã lực. Làm ngược làm xuôi trời biết đâu, rằng phải rằng trái ai rõ được. Ta sớm từng qua bao kiếp tu, nào dám sai ngoa lời dối mị. Dựng pháp tràng lập tông chỉ, rõ ràng tâm Phật ứng tào khê. Thoạt tiên ca diếp đèn tâm truyền, 28 đời tổ sư Tây Thiên. Pháp sang đông vào trung thổ, Bồ Đề Đạt Ma là sơ tổ. 6 đời y bát thiên hạ nghe, người sau được đạo nhiều vô số. Chân chẳng lập vọng vốn không, hữu vô dứt chọn chẳng không không. 20 cửa không nguyên chẳng chấp, một tánh Như Lai vốn thể đồng. Tâm là căn pháp là trần, thể đều ngấn bụi ám gương trong. Bao giờ ngấn hết gương trong lại, tâm pháp cùng quên tánh rõ chân. Ôi mạt pháp ác thời thế, chúng sanh phước mỏng không cầm chế. Hiền thánh xa rồi tà vậy sâu, ma mạnh pháp yếu nhiều ác tệ. Nghe nói Như Lai phép đốn tu, hận chẳng nghiền tan như ngói bể. Tại tâm làm tại thân chịu, đừng có kêu oan chớ người. Muốn khởi nghiệp vương muôn kiếp lụy, bành xe tránh pháp chớ chê cười. Rừng trên đàn không tạp thụ, sâu kín tùm sư tử trú. Cảnh vắng rừng im một mình chơi, cao chạy xa bay chim cùng thú. Sư tử con chúng theo mẹ, tuổi mới lên ba đà hống khỏe. Chó rừng dầu bén gót pháp vương, trăm năm yêu quái há mồm xuông. Pháp viên đốn vượt tình thường, một điểm ngờ vực quyết không vương. Dãi tôi đâu xính bản nhân ngã, sợ lạc đường tu hố đoạn thường. Thị chẳng thị phi chẳng phi, sai lạc đường tơ ngàn dặm đi. Thị đấy long nữ thoát thành Phật, phi đấy thiện tinh rơi địa ngục. Ta sớm bao năm chuyên học vấn, từng viết sớ sao tìm kinh luận. Phân biệt danh tướng mãi không thôi, vào biển đếm cát tự chuốc hận. Quả đáng bị Như Lai của trách, châu báu của người có ích có gì ích. Lâu nay đắng đót rõ công xuông, uổng bấy làm thân phong trần khách. Tánh tả vậy giải lạc lầm, chẳng được pháp Như Lai đốn chế. Hai thửa tinh tấn thiếu đạo tâm, ngoại đạo thông minh không trí huệ. Như trẻ dại như ngu si, thấy nắm tay không quyền tưởng thiệt. Chấp lấy ngón tay làm mặt huyệt, bóng ma căn cảnh uổng công ghi. Chẳng thấy một pháp tức Như Lai, nên cũng kêu là quán tự tại. Tỏ rồi nghiệp chướng hóa thành không, chưa tỏ nợ xưa đành trang trải. Đói gặp tiệc vua không thể ăn, bệnh tránh y vương sao mạnh được. Thiền long thiền trong biển dục, rõ kiến lực sen trong lửa đỏ muôn đời rực.
Gióng thi phạm giới chứng vô sanh, sớm vẫn viên thành trong cõi tục, sư tử hống thuyết vô ý. Thương thay ai vẫn mê mở tối, mà e tội chứng lấp bồ đề, chẳng được Như Lai mở kho bí. Có hai tỷ kheo phạm dâm sát, gióm huỳnh ba ly thêm buộc xiết. Bồ Tát Duy Ma chốc giải ngờ, như vừng dương hực tiêu xương tuyết. Bản nghĩ chi sức giải thoát, diệu dụng hằng hà như số cát. Bốn sự cúng dường dẫu nhọc bao, muôn lượng vàng dòng dầu tiêu hết. Thì tan xương nát chừa đèn xong, một câu thấu suốt siêu ngàn lữ ức. Đấng Pháp Vương bậc tối thắng, hằng xa Như Lai cùng chung chứng. Ta nay giải vậy như ý châu, người người tiên nhận đều tương ứng. Suốt suốt thấy không một vật, cũng không người cũng không Phật. Thế giới ba ngàn bọt nước sao, mỗi mỗi thánh hiền như điện Phất. Ví phòng thiết luân trên đầu truyền, định huệ sáng tròn luôn chẳng biến. Nguyệt dầu thành lửa, nhật thành băng, ma nào phá được chân thuyết hiện. Xe voi dốc ngược vững đường lên, sức mấy bọ trời ngăn bước tiến. Voi lớn đâu thèm đi giấu thỏ, ngộ lớn xá gì chút tiết nhỏ. Đường dòm trong ống biếm trời xanh, chưa tỏ vì anh ta mở rõ. Nguyên bản hoa ngữ cùng thích tử, được cư sĩ Trúc Thiên dịch là hèn con Phật. Chúng tôi tạm sửa lại con Phật nghèo. Vĩnh Gia Đại Sư chứng Đạo Ca Thiền Thích, Hòa Thượng Tuyên Hóa thuyết giảng tại Kim Luân Thánh Tự.